Nói chuyện nó cay đi. Lâm thấy vậy chứ là mà nói thôi. Ngồi xuống đi, ngồi xuống chơi. Ủa Nhân hả? Nó hứng thì nó sáng. Xài đưa đồ đây chị cưng. Ướt đồ không có đồ bận về. Dạ. Nó hư hổm gài, không ai sửa. Né ra cho cái đèn xe nó gọi xuống kìa. Đen á, gọi đen á. Rồi đen rồi tới. Đèn nó có sáng đâu. Mẹ không có, rồi không, chắc mình có tự nhiên tắt. Xe qua không nổi đâu. Không phải, nó hư hổm gài rồi. Lên xe một số hết trả số lại luôn. Đây là con đường chạy mà. Đây là con đường chạy đó là suối thôi đúng không? Anh tí. Thằng đất đầu không đâu à. Nước mập đâu? Đất nhã. Ủa, điện nhanh nhảy như Lộc. Ai điện thằng Lộc không có số. Ở gặp cây. Cây Cái cây kìa. Ủa sao nước đi điện không được ta? Nước Lộc không có số. Em phải sửa cho anh. Lên trên à. Kìa nó quá được kìa, nó quá được kìa. Nó chạy mà, chạy qua được mà. Từ hết dây hết dây. Quá trình vừa phát. Xuống đi xuống. Xuống hả? Đúng. Chính ra cho photographer. Đó này cho nó đi là nhẹ đó. Thôi dép nè, điện thoại này bỏ vô đây nè. Gì anh? Lấy gì anh? Vô. Vịnh dù cho em đi. Cột vô đó luôn đi, xài. Đây đi, lớn lên ơi. Cột dây vô đó luôn đi. Cái bụi cây nè, bụi cỏ nè. Dạ nhạc cái điện thoại luôn. Đó hả? Ai xuyết nữa mà nhả ơi. Ủa sao đất điện không được ta? Khoan nó qua được, khoan từ từ nhả. Vậy là nó đi lấy con dây về đây thì cột ra chọn qua. Đúng rồi. Lấy dây về, thu dây về đi, cột cục đáo quăng qua. Mà cái cầm đây, chạy đó, đợi ai đi ra. Có tiền quay cảnh này không có được đâu. Ai quay chưa, ai quay phim. Đây dạ anh đang lên sóng đó anh. Lấy điện thoại giữ lo, ngay giữ điện thoại là ngồi lấy luôn. Chị Vông, em với chị gom hết điện thoại chạy về. Ở đây đông vui. Yên tâm. Yên tâm, truyền hình đang trực tiếp. Rồi đến lượt một hồi cái máy này làm sao mà quăng được qua bển đó mới hay. Đâu, đi bộ qua bển. Đi. Bỏ vô cái bọc á, anh cho nó liều phèo nó qua vậy mà hay hơn á. Chị Dung. Đâu. Bao nhiêu tiền bạc điện thoại qua đây. Đây của chồng mình về mình. Né cái đèn Quy ơi. Phụ á, nếu mà muốn qua phải có người phụ đẩy luôn, lỡ nó chết máy đẩy luôn, không có đứng lại nữa đó, hợp nước. Bây giờ 2 người đi một xe thôi. 3-4 người á, phụ đẩy phía sau nó vừa chạy vừa đẩy cái xe nó qua được. Lỡ có chết máy đẩy luôn. Không nổi đâu. Anh thấy cái người mình đi không mà cũng khó kìa. Qua xe được lắm. Bắn qua hả? Được, xíu lắm. Lộc chạy lộc. Bắn qua vậy. Ủa cái đó nó lên nào?
chắc hơn. Tàn. Đứt xe tay hả? Thôi bây giờ chia ra người đứng khúc á. Chuyền dẫn xe từ từ qua. Một người đứng khúc đi. Có kéo. Có kéo, đợi một chút xíu. Kéo trên ba lô của em á chị. Cái ngăn phía sau lưng, cái ngăn mà để cái khăn màu hồng á là lòn cái tay vô là có cây kéo. Bây giờ đi xéo lên hướng có nhìn xẻ được không xẻ ơi? Xẻ. Chạy xéo. Trời ơi. Một ơi. Có lập nhỏ về hả? Mai đi thi nữa mấy. Người tới đây rồi về hả? Bây giờ chạy ngắn rồi. Đi vô ai giữ vô. Ai vô đi, vô. Đưa mặt khỉ rồi. Xe đó lấy ra. Mười mấy má sao nào ở đây nè. Đi sáng giờ ai lụng lắm hả? Cái bậy đây. Má không bị chửi rồi em chịu nè. Hút mấy nó lại. Em có hút. Dạ cần gì nhớt không? Có cần nhớt không? Không, sao cho cháy được rồi. Thì nhớt với xăng đổ xíu rồi cháy gì đâu. Ni lông đó. Lông. Dịch vụ. Hả? Nghe. Trời ơi căng thẳng quá vậy. Anh Dục nó vừa còn cái gì? Chút xíu đi. Đốt lửa lên. Không có được. Có xăng không? Có xăng không? Đá không sao dựng. Có ai tắm không? Có xôn nè, ai tắm không? Anh Đạt, bả căng thẳng quá anh Đạt ơi. Có xôn nè, có ai tắm không? Con phải còn nó lên. Đã giờ vô quát rồi ơi, cũng quát rồi không? Nè, vợ con chơi này cho đẩy giống nè. Thì này quay phim đẹp hơn chụp hình á. Ôi bóng trắng dưới đêm. Bóng me. Ôi, mặt quá. Sợ kìa. Rồi cho miếng xăng vô nữa má. Từ từ đã. Có anh thử đèn nó cháy không chứ em đâu có đốt đâu làm gì. Đây anh Quyền sắp sửa được nổi tiếng. Ông quạt Và... đốt sao bà? Đốt cái này má. Không phải hột quẹt nữa. Bậy rồi, ông quạt đi. Đâu phải hột quẹt. Phải hột quẹt nữa. Nó bật cái cách cho nó cháy chứ. Không mà sao cái này bà nội nó không mở, không phá, ông nội ơi xài đi ba. Má nhịn mặt nghiên cứu dễ sợ rồi. Trời ơi, nãy giờ. Nhìn mặt nghiêng. Mà tới đen Hà Bá nè, không biết nghiên cứu rồi. Quạt. Quạt đâu? Anh Lộc đang ngồi dưới bà. Tầm 7 tầng hả? Ô, anh Lộc có da chặt củi ngon nè. Đâu, quạt. Không kịp lụng. Ở đây từ từ không có đường đi. Nó sàn nha, đang lúc xanh á. Ai có lửa đem lại. Đang lúc xanh đừng có quẹt lửa nha. Trời nãy giờ kêu ai tắm không ai tắm kìa. Mày tắm đi. Bà nội mày nói hoài. Rồi ra trong khác ơi. Để làm gì không? Tạt vô trước. Trời ơi, nó tưới đây, tưới sao? Bị vô. Đẩy cái bịch vô. Anh bỏ nguyên Mày đẩy cái bịch nguyên. Rồi, nhưng mà Này nước mình chơi. cho thấm vô củi luôn. Thấm dầu rồi thấm Đó, nhiễu kìa, thấm. Bỏ cây lớn ra đi. Nó cãi anh từ anh. một ít ở dưới, ít trên anh. Cho trên nó khô, nó sấy nó khô chứ. Một ít dưới, ít trên. Cái khè đâu Lộc? Ủa mà có cái này lấy khè làm gì nữa? Từ đi. Nó quẹt đốt cái cháy rồi. Bỏ bị vô luôn. Bỏ bị lên luôn. Nó phần á, từ từ Bật lên, bật lên. Từ ta đánh quạt nó nhảy cái. Quẹt phim lên. chở bao phim. Chanh ra. Người ta đang đóng phim mà nó kỳ. Vô. Quẹt cho bà. Action. Bập bùng. Quẹt đâu? Bây giờ kè con đi. Lấy cái khè ánh xăng nó bốc lên có quẹt kè. Cái khè đó đó. Giúp mua luôn hả? Ôi ơi. Nè, nè, đây nè, Quyền ở đây nè. Nó bỏ vô nó Quyền ơi, chừng phỏng tay á. Sao rồi? Trời ơi, tôi nó đốt lần 5 lít nó không có sợ. Trời ơi. Đẹp à. Đây nè mày. Chỗ đây không đốt, nó tự nhiên đốt vô trong. Nó để đâu? Mày đốt chỗ này đốt vô là được rồi. Trời ơi, nãy không chỉ sớm chút. Giận đi, ai làm gì làm, ai làm bếp đi. Rồi chuyển khai nồi Sao cướp đi. chết mẹ rồi do gạo. Cướp đi. Rồi đừng để đồ ăn sao này, khi xuống để đâu vậy nè. Thấy không, đâu cháy rồi.
đây cho cô Dung này, cái gì nè, biết chưa? Để nó rớt xuống. Rồi nè, lấy bịch đồ. Cô đóng cửa. Đóng đi. Dạ. Đóng cửa. Kéo đậu là ở trong bé bên tay phải vào. Đâu được. Phải để dựng trên đây. Không để cuốn nó cháy lâu. Cuốn những miếng xăng vô. Ở trong không? Đi bộ ra được không? Rồi. Cho xài được nè. Đâu bây giờ còn Có gì trên cây nướng không hay gì đó, có gì nướng mà chị. Chặt cho chặt để chiên con. Đây Dung ơi. Cười cái Dung ơi. Quay phim. Bưởi trái cây ăn là xung quanh nó vậy đi lên nó khác khô để bị ướt hết. Yes sir, madam. Nước nè. Ở đây nước suối không à? Ở đây nước suối không à? Có đem cái đồ gắt gì để nướng? Suối vàng. À cái gì? Má đẻ mới lính con. Anh Lộc cho em mượn anh Lộc ơi. Gì? Anh Lộc làm cho em đôi đũa để gắp than rồi đi. Gì vậy? Cái khô nó độ là này giống này chỉ rồi Thôi để tao biết. chỉ rồi Tặc răng á. xăng anh đâu rồi? Giờ mình xăng gì? Mua dầu mà anh đi đất. Ui dầu rồi. Trời đây ra đầu đường Cái Ăn rồi. chặt làm gò cái đổ để làm gì? Phải Gió còn hơn cái quạt của anh nữa thấy không? Rồi nãy giờ tưởng cái quạt không gió với ai về gió. đây. Quyền 465 làm đũa. Làm có một cây âm binh không? Đấy đây nè. Môn ta. Mẹ hôm nay tôi quay Cửa đập xăng cho nó vô tại cái xíu mà người ta mày nó không trong đây luôn hả? Cái xíu mà gì trơn á. không phải đâu, nó thường thường đấy rồi. Bên nói vậy đó mới được. Đây vậy thôi. Kéo căng ra. Nó đúng rồi đó cho. Chút rồi đó cháy lên cái là ngon à. Lúc nó cháy giặt không kịp luôn á. Sao gỡ quần ở đâu không chở hả? Mấy ông ngộ. Ức gà nướng Gà nướng xả. bên bờ suối. Đường này nó bị ghi. Quả nha ngon. Anh nghe anh lòng tiếng giống như ông Thiện Quang sửa xe mấy 110 nha. Gái ơi, gái quạt vô duyên quá gái. Thôi nghe anh Quyền đi giận. Để đột kho đi. Quá trời gà luôn. Không, để chút nữa củi bên kia đẩy qua. Thôi Hai con gà mà 20 người. à mua ly không ta? Mua ly. Có con gà mà 20 người. Dạ. Lộng cộng xếp liều nãy giờ. Không để rồi nữa anh Quyền. Ảnh cắm cọc khác thì cắm lẹ, Cái cục đá. cắm cọc sắt thì hơi bị lâu. Anh Nhã. Đó. có kìa. Đó. Xe mới ngay gì đâu. Anh Nhã đang xếp liều. Nãy giờ Cái ông xài đốn hết nha. cơm anh Lập. Chưa. Đâu nữa vậy quá nhão cơm mà. Chưa cơm chết chưa hết. Chưa cơm chưa chết. Lấy lẩu
Hôm đang quạt em quạt lên nãy giờ nó làm đâu ra lấy vỏ đâu biết. Quẹt không phá cửa không quẹt. Phá rồi. Bấm cái quẹt. Con. Ba này. Ba này chứ phải tăng hơn. rồi, có người vô. Xin miếng này. Báo quyền báo biểu. Núi hả? Luôn hả? Nè đưa họ một cuốn xuống đây. Chị vô chị đi phá. Cái bánh ở đâu? Bỏ luôn. Áo gì? Dạ, cái bánh ở đâu? Cái sau lưng cái ba lô ở đâu? Nè. Rồi, đồng đưa không chở. Dạ đạp đổ ra đây nè, sẽ chắc. Bia đi. Mua bia luôn đi. Mua bia luôn đi, cần chơi giả chiến đi. Xây bằng tròn làm gì? Đứng đi. Mấy anh dài nhằn nhau bấm xin quà chờ luôn rồi. Rồi. Bia nè. Đi luôn rồi cả. Ồ, đồ đồ. Ai uống? Nhậu. Đức dội nhanh đi Đức, mày đi đâu rồi? Đê. Bích tài nha. Ê, giữ là cái đâu thì cứ chạy gì chạy. Chị Dung. Để theo dấu của em. Dạo rồi. Lý Nhã, anh Nhã. Mấy cái ly. Dạo rồi đây Dạ. Cơm chín cho chị, 2,850. Để em lọc em đũa. Quyền tháo mình chơi hơi đi, đó cho mày sạc. Đúng rồi. Còn lon nguyên ngay vậy. Đúng rồi. Thì anh. Tôi cũng chặt này đem về thôi thằng ngồi ăn phút đéo biết cái món gì luôn à. ngon nổi đi vòng. Anh đó, đem về không biết món gì luôn. Kem ly. Ông uống gì vậy? Hôm nay vô quá trời nãy giờ. Đó, kia mới đổi sẵn đó. Cái gì anh? Anh Sơn. Alo. Vô. Anh Sơn bây giờ vô. Ồ, quá đẹp là vô khí thế luôn à. Đó này đâu mà ra đây. Thẳng luôn anh, thẳng luôn. Kẹp không? Đêm Trường Sơn. Nè, đi thẳng qua luôn. Dạ, xe qua. Phải là sao đéo người quá. Từ từ thôi. Chào là lát ụp mặt à. Từ từ thôi, để bển ổn định đi, giọt qua dễ. Em dán cho. Mà
Má đến lựa xe ông Khiêm nè. Trời ơi xe anh Khiêm nè. Ê, hành quân đâu vậy? Dịch này không biết bơi rồi, đúng là dịch mẫu rồi. Chạy từ từ qua, đừng có đùa. Từ từ một người thôi. Lính Trường Sơn hả? Nhõng đầu lên. Alo. Đâu phải có tiền mua được. Alo, tài cái nước xuống. Đâu phải tình đổi lấy bằng tiền. Sơn. Tôi yêu thương Trái được lòng đẹp không thích. Té mày, nằm xuống. Không nói chuyện. Alo, có ai có rượu không? Cho nó miếng đi. Không phải. Nắm cái giò nó lại rồi. Nó cát nó lùn ở đây rồi nè. Đâu được. Có ai có rượu cho mình miếng nè. Làm gì mà em mày? cho em hạnh phúc kia với tình yêu cho Cát luôn đó. Cắt luôn. nhưng vẫn chưa trọn chuyện mai đây mình nếu không bàn về buông xuôi dòng nước trôi tràn về đường hai lối. Game game đã bỏ game. Cái ly kia đâu rồi ta? Như vậy. Cái ly mũ á. Cái ly mũ giờ nãy biết ở đâu nữa mà. Ở đây. À ly mũ nè. Thôi xé đi. Đã rồi. Thôi. Đổ chân tài rồi. Em bây giờ đây hai cho phải đi chạy. Không phải sợ đó bây giờ. Vô này sợ rồi. Mới nổ mấy xe mà đòi chìa khóa không quẹt rồi. Sơn rồi lúc xe. Đó. Vô. Ở cái kềm luôn. Làm chân nuôi tấm Đang quay thì xấu luôn.
Giống như tối, con hồi tối á anh cắm cây anh vẽ thì nó ra chứ. Đúng không anh nhỉ? Dép hả? Nè. người sâu sắc nào bao mơ lúc thơm đầy vì nhiều trong lòng rơi gửi vào mây trời bay anh nói rằng xin em chớ ngồi ôm dỗ xuống một người đêm tay rồi xuống nhắc cười có gì trời mưa nghe giá bút con đêm xua anh bao kỷ niệm thầm cho cả một đêm đêm vắng với cô đơn
xe gửi tiền trả tiền 50 thôi, đừng quá nhiều. Để lần sau thì không 50.000 thôi.